chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm lì xì nha. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm y như lì xì này luôn. Bây giờ các bạn sẽ cần thước kẻ và bút chì. Các bạn dùng thước kẻ một đường ngắn thôi. Đó, các bạn làm như này. Sau đó các bạn sẽ làm một gạch ngang nhỏ như này. Đó. Và các bạn gạch một dọc bằng dọc bên kia. Đó. Như này. Và các bạn lại gạch một hình ngang thành mô hình của lì xì nha. Bây giờ chúng ta sẽ cần vẽ một hình tròn gần giữa lì xì như thế này ạ. Sau đó các bạn sẽ cần vòng từ đây vào hình tròn này và mình vòng lên đây. Đó. Cùng vòng nha. Như thế này. Ok. Sau đó mình sẽ cần lấy màu vàng. Mình tô cái hình tròn. Mình sẽ cần màu đỏ tiếp theo. Mình tô lì xì. Các bạn tô chườm cũng được. Tí nữa mình cũng cắt cái phần bị chườm thôi nè. Miễn là các bạn tô kín. Tô kín là nó sẽ được đẹp nha. Mình sẽ tô hết cả cái lì xì này luôn. Mình đã xong rồi. Như thế này ạ. Đó. Sau đó mình sẽ cần băng dính trong suốt. Đó, sau đó mình sẽ cần kéo để cắt cái băng dính này. Mình sẽ dán lên cái phần này nha. Phần lì xì. Đó, mình sẽ dán vào đây. Mình sẽ dán kín vào. Sau đó mình sẽ cần cắt nó ra. Thành như này rồi đúng không ạ? Các bạn có nhìn thấy ở đằng sau không? Các bạn sẽ dính trong suốt ra đằng sau nhé.
sẽ cắt cái phần thừa đi. Sau đó mình lại dính tiếp. Dính khi nào cho nó kín cái mô hình này thì thôi. Mô hình đằng sau của lì xì ạ. Sau đó bọn mình sẽ ghép vào đây. Bọn mình lại lấy băng dính tiếp. Dính vào đây. Sau đó mình sẽ dính lại với nhau. Bây giờ mình sẽ dính vào đây. Mình sẽ lại dính vào đây nha. Mình chỉ dính 3 góc thôi. Đợi mình chút nha, để mình đi lấy bông. Hello, mình đã trở lại rồi. Mình đã lấy được bông rồi nè. Bây giờ mình sẽ bỏ bông vào góc thứ tư. Mình sẽ bớt bông đi. Mình để hơi nhiều bông nha. Sau đó mình sẽ lấy băng dính trong suốt mình dính lại. Bọn mình được cái lì xì rồi nè. Bye bye, hẹn gặp lại lần sau nha. Nhớ subscribe cho mình nha. Goodbye, cảm ơn các bạn vì đã xem video này của mình nha.